Hello các bạn, đây là cái danh lọc của mình nè. Có mình người hỏi mình làm cái danh lọc sao? Thì mình chơi 2 thùng. Mình 2 thùng với mình mua 3 cái thùng này giống như container vậy đó. Thùng mà bán 20 mấy đồng một thùng á. Mình mua 3 thùng. Cái này rất là chắc. Xong mình mua cái ống hay mình gắn vô cái đây. Ở đây. Mình gắn chạy dưới kia. Ở trong này cái tấm đen dưới là cái tấm lọc phân á. À, nó chặt rồi. Danh lọc của mình này. Đơn giản thôi. Đó, cái tấm này phân lọc qua đây xong lấy nước cái xịt qua đó, rất hay. Cái tấm này mình mua Amazon 20 mấy đồng rồi, 30 mấy đồng rồi. Okay. Rồi mình sẽ tắt bơm qua thử có gì trong thùng này, mình bỏ gì trong nha. Rồi mình khoan mấy lỗ nhỏ nhỏ để lọc nhé này. Mình bỏ thêm mấy cái sứ vô với đồ lọc. Đó, mấy cái cục sứ mình bỏ trong này. Tấm này mình mua một tấm gần 46 đồng thuế má vô cho 50. Mình cắt làm 3. Rồi mình bỏ cái này lọc phân ra. Cái này là 1 năm rưỡng lần làm cho vi sinh nha, đá. Rồi sẽ nó trên kia nó chạy xuống qua bên này, ở dưới này lọc ra. Đây là... cái này dễ lắm, làm dễ hơn dùng cái này tấm này nè. Đó, nó lọc quả gớt luôn, chỉ lấy nước rửa. Còn mà người ta mua cái tấm mà giống như là cái gì á, tấm kia thì nó rửa rất là cực, cái này rất là gọn luôn. Cái này mình mua trên cho nó bán, xong mình mua 2 cái bọc phân nó rớt vô đây, mình chỉ rửa, lấy ra rửa đây này. Phân nó vừa đóng quá trời này. Đó, nước sẽ ở đây rớt xuống đây. Đó. Đó, nước trong, nước có trong à. À, giờ thấy không, nó chạy qua lọc qua rớt xuống như này, phân sẽ lọc qua đây chạy xuống như này, chạy qua dưới cái lớp này, lọc qua lớp. Đó, nó chạy ra. Đơn giản cái dành lọc của mình thôi. Thì có nhiều người thùng chơi thùng xanh, hồi xưa mình cũng chơi 2 thùng xanh mà mất công lắm. Cái hồ này mình đập ra là đập cái dàn filter ra, mình làm lại là gần chục lần luôn rồi. Làm ở ố, làm liên tục luôn, làm trong này mình có bỏ mấy một thùng bo, một thùng hai thùng, hai cái thùng cái này luôn. Một lần ba chỉ ở ra xả rồi ở chạy ra. Đơn giản này, cây mình mới làm mái nhà này cho nó để che nắng cho mưa. Này đi đâu thoải mái.